Làm nữa. Dễ thương á. Tyler. Nó rặn bao giờ hết nổi rồi. Yeah. Tôi biết ông đã khôn quá. Tyler. Oh my gosh. Nó khôn quá. Xấu quá. Liếm à. Chưa gì mà cưng quá. Ôi trời ơi cưng quá. Cưng ngon quá. Cưng ngon quá. Bây giờ ông đứng thẳng rồi nè. Yeah. Nói ông trong nhóm